Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi suy nghĩ thấu đáo, Hàn Lập đã dẫn Liễu Ngọc đến gặp Trình trưởng lão của Lạc Vân Tông. Tất nhiên, hắn không nói thật 100%, chỉ chém gió là nữ tử này cùng mình có quan hệ sâu xa, muốn thu làm đệ tử để tiện chiếu cố. Trình Thương Khôn nghe xong thì ngẩn ra, nhưng ngay sau đó đầu ông chợt nảy số sang chuyện tình cảm nam nữ, lộ rõ vẻ mặt chợt hiểu rồi cười lớn nói: "Ta nói sao Hàn sư đệ lại chạy qua ma đạo một vòng rồi về, hóa ra là vì Liễu sư điệt. Tốt, bổn tông có thêm một nữ tu kết đan kỳ, phi huynh cầu còn không được." Thế là Liễu Ngọc chính thức đổi tên thành Liễu Mi, bái Hàn Lập làm sư phụ. Dù chỉ là ký danh đệ tử, Hàn Lập ra tay cực kỳ hào phóng, ném ngay cho nàng 2 món pháp bảo xịn và một bình đan dược. Liễu Mi lúc đầu bái sư còn có chút miễn cưỡng, nhưng khi thấy sư phụ mới rít kít thế này, tặng đồ quý không thèm chớp mắt, nàng lập tức quay xe. Đây là lần đầu tiên nàng cảm thấy rời Ngự Linh Tông có khi lại là một quyết định đúng đắn. Tất nhiên, Liễu Mi cũng rất biết điều, nàng lập tức chép lại bí thuật khu trùng thuật vào ngọc giản, đồng thời hai tay dâng nộp lục dược xương công cho Hàn Lập coi như lễ ra mắt. Sau đó, Liễu Mi rời động phủ của Hàn Lập. Trên đường đi, nàng cùng Mộ Phái Linh đã chạm mặt nhau, ánh mắt cả hai có chút phức tạp. Sau khi khách khí chào hỏi, Liễu Mi cũng liền rời đi. Nàng chính thức dọn vào Bạch Phượng Phong của Lạc Vân Tông. Không biết có phải vì nể mặt Hàn Lập hay không mà Trình Thương Khôn còn bổ nhiệm cho Liễu Mi làm phó phong chủ Bạch Phượng Phong. Về phía Hàn Lập, xử lý đại sự xong xuôi, hắn chính thức trở về động phủ bế quan. Vừa vào mật thất, Hàn Lập đã liền bắt tay vào nghiên cứu khu trùng thuật và huyền mẫu hóa anh đại pháp. Sau một hồi kết ấn, thanh quan chói lòa, tất cả linh trùng bỗng tụ tập lại, ngưng kết thành một bộ chiến giáp tam sắc siêu ngầu ngay trên người hắn. Hàn Lập vỗ vỗ vào giáp, cảm thấy bóng loáng thì không khỏi phấn khích. Hóa ra, đây là trùng giáp thuật độc môn của Ngự Linh Tông. Trước kia hắn chỉ điều khiển trùng thành hình đơn giản, rồi có bí kíp, chỉ mất hơn tháng đã luyện thành công. Nghĩ đến đây, Hàn Lập bắt đầu mơ mộng về cảnh phệ kim trùng của mình tiến hóa thành khải giáp. Tiếp theo, Hàn Lập đưa ngọc giản của Tân Như Âm ra, nghiên cứu huyền mẫu hóa anh đại pháp. Công pháp này còn ảo hơn, nó cho phép tu sĩ luyện ra nguyên anh thứ 2 độc lập. Nếu luyện thành hóa thân thì coi như có thêm một mạng nữa. Hóa thân này có tư duy, tình cảm y như người thật, tự chủ 100%, xịn hơn vạn lần con rối khúc hồn trước đây. Nhưng mà khi hắn đọc đến phần hạn chế mà đang hưng phấn bỗng rơi xuống đáy vực. Nguyên anh thứ 2 không thể tự luyện được, cách duy nhất là đi cướp nguyên anh của tu sĩ khác, xóa thần thức của nó, rồi đồng hóa. Quá trình này cực kỳ nguy hiểm, xác suất thành công thấp, rất dễ bị cắn trả. Tiếp theo, muốn tạo hóa thân lại phải đi cướp một thân thể xịn, tốt nhất là của một tu sĩ nguyên anh kỳ khác, mà điều này Hàn Lập tự biết mình không có cửa. Nguy hiểm nhất là hóa thân này có thể bị hóa ma, nảy sinh ý nghĩ tự chủ rồi quay lại cắn ngược chủ thể. Người tu luyện phải cách một thời gian lại dùng quy nhất quyết để đồng hóa lại, duy trì sự khống chế. Đọc xong, Hàn Lập rơi vào trầm tư, hắn luôn bộc linh anh ra ngắm nghía một lát rồi suy nghĩ, cái này tuy không phải nguyên anh xịn nhưng cũng giống tới 8-9 phần, có nên liều không? Suy tư hồi lâu, lo lắng việc đồng hóa có thể ảnh hưởng thần trí, Hàn Lập quyết định tạm gác chuyện này lại. Dù sao rủi ro quá nhiều, cứ nghiên cứu kỹ công pháp đã rồi tính. Hắn chính thức bế quan trường kỳ. Thời gian thấm thoát thôi đưa, 1 năm cứ thế trôi qua. Một ngày nọ, Trình Thương Khôn và Lữ Lạc tìm đến động phủ của Hàn Lập. Trong lúc chờ, Trình trưởng lão không ngừng than thở về việc nguyên khí tổn hao, chắc chỉ sống thêm được 60-70 năm nữa. Lão cũng thú nhận đã cho đệ tử đi điều tra lý lịch của Hàn Lập. Kết quả Hàn Lập đúng là đệ tử Hoàng Phong Cốc, bị sư phụ lệnh Hồ lão quái đem ra làm vật hy sinh, sau đó mất tích, rồi đột nhiên xuất hiện với tu vi kết đan hậu kỳ, rõ ràng là đã gặp cơ duyên lớn. Lữ trưởng lão cười châm chọc nói: "Ha, lệnh Hồ lão quái mà hắn biết đã kết thành nguyên anh, chắc là chớp mắt, lão già đó cũng không còn sống được bao lâu nữa." Trình trưởng lão tiếp tục phân tích: "Ta chỉ sợ không có ta, một mình sư đệ không gánh nổi Lạc Vân Tông, nhưng giờ có Hàn sư đệ, mọi chuyện khác rồi, hắn có vẻ chuyên tâm tu đạo, không quan tâm thế sự, như thế ta càng yên tâm." Nghe vậy, Lữ Lạc lo lắng nói: "Nhưng hắn còn quá trẻ, vừa mới ngưng kết nguyên anh, không biết tu vi thế nào, ta sợ hắn thuộc loại khổ tu sĩ, chỉ biết nâng cảnh giới, kỹ năng chiến đấu còn thua cả tu sĩ cấp thấp hơn." Trình Thương Khôn cười thần bí đáp: "Ta cũng lo việc này, nhưng xem ra hắn không giống loại đó, nên lần này đi giao dịch hội, ta quyết định lựa chọn vài cao thủ môn nội để bồi dưỡng cho Hàn sư đệ một chuyến." Đúng lúc này, Hàn Lập phá cấm chế đi ra, nói chuyện một hồi thì cảnh chuyển đến Thiên Thành, nơi tổ chức Thiên Nam giao dịch hội. Lúc này, Hàn Lập, Lữ trưởng lão và Mộ Phái Linh đang trên đường di chuyển đến đại hội. Trên đường đi, Hàn Lập và Lữ trưởng lão không thèm giấu tu vi nguyên anh kỳ, các tu sĩ cấp thấp cảm ứng được thì đều chạy mất dép. Đang trong lúc mọi người nói chuyện, Hàn Lập bỗng khựng lại, thần thức hắn phát hiện một đội tu sĩ đang bay tới, trong đó có một lão quái nguyên anh kỳ. Nghe vậy, Lữ trưởng lão giật mình vì thần thức Hàn Lập còn nhạy hơn cả mình. Quả nhiên chỉ lát sau, một đoàn người siêu cấp phô trương xuất hiện, lính giáp vàng, xe bay, hạc múa, cung nữ đi theo, y như vương giả xuất tần. Mộ Phái Linh nhìn mà há hốc mồm, Hàn Lập thì bình tĩnh vì tu tiên giới lắm thẳng dở hơi, nhưng Lữ trưởng lão vừa nhìn thấy đoàn xe, sắc mặt trở nên vô cùng khó coi. Đến đây thì cũng hết tập 167 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.